chắc hẳn là không ít người dùng GoPro ao ước có một cái khả năng thao tác nhanh như đế ngàm của camera DJI Action. Và nhờ phụ kiện này đây thì mọi vấn đề đã được giải quyết từ bây giờ. Rất là nhanh. Rồi, và trước mắt các bạn là những thành phần trong cái bộ phụ kiện của chúng ta hôm nay. Thì hãng tặng cho chúng ta ốc vít kèm những cái tua vít, rồi những cái đế đây. Thì chúng ta không phải mua thêm một cái gì nữa, nó đã bao gồm trong bộ hết rồi. Rồi, để mà gắn cái bộ này thì trước tiên chúng ta phải gỡ cái đế của GoPro ra. Thì mình đã gỡ sẵn rồi. Lúc đầu nó sẽ là như thế này. Đó, các bạn sẽ mở 4 con ốc của nó ra và chúng ta tháo được cái đế ra. Tiếp theo là chúng ta sẽ lắp cái phần này vào. Đó, thì cái đế kim loại này rất chắc chắn nha. Đây có 2 cái đệm cao su. Đó. Và ngoài ra chúng ta có thể gắn được cả với máy Insta360 luôn, vì đây có một cái lỗ ốc 1/4. Và hãng cũng đã tặng kèm cho chúng ta ốc 1/4. Đó, để mà kết nối. Quá tuyệt vời. Rồi bây giờ mình sẽ cho qua phần này nha. Mình sẽ gắn cái đế vào GoPro. Ok, chiếc máy của chúng ta sau khi lắp xong thì cơ bản sẽ trông như thế này. Đó, cái phần đế nó sẽ nhô lên một xíu nhưng chiếc máy vẫn đứng rất là bình thường mà không bị ngã. Đó. Rồi còn mình sẽ cho các bạn xem qua cái ngàm bằng kim loại luôn, mọi thứ đều bằng kim loại, rất tuyệt vời. Thì việc đơn giản nếu như các bạn xài các loại tripod có ốc 1/4 thì chỉ việc vặn lại và dùng thôi. Đó. Đấy. Rất nhanh. Mở ra. Còn nếu các bạn gắn ngược chiều thì nó sẽ bị đẩy ra. Đó. Các bạn phải gắn đúng chiều. Rồi, rất chắc. Bây giờ mình dùng hết lực giật ra nó vẫn không ra. Mình bẻ qua hướng nào nó cũng không được. Nhưng mà mình thấy nó sẽ hơi có cái độ sụp xịt nha. Sụp xịt nhẹ thôi. Đó, không ảnh hưởng quá nhiều. Rồi. Còn nếu như các bạn sử dụng các loại tripod có ngàm GoPro thì sao? Ví dụ như chiếc này thì các bạn sẽ tốn thêm một bước nữa, đó chính là gắn cái này vào. Đơn giản thôi, gắn cái này vào là chúng ta có thể dùng được rồi. Thì trên thị trường thì mình thấy hãng Ulanzi họ cũng làm một cái ngàm giống như vậy, nhưng mà có 2 điểm mình thấy họ làm tốt hơn, đó chính là họ có in logo hãng để mình biết cái nào là mặt trước, cái nào là mặt sau. Còn cái này thì mình không biết được cái nào mặt trước, mặt sau nè. Đó. Và cái thứ hai là cái đế này của họ nè. Thì cái đế của họ là 2 trong 1 luôn, là vừa có lỗ 1/4, vừa có cái chân ngàm này bên trên luôn. Còn cái ngàm Kenma này thì mình phải gắn riêng. Rồi, và đây là 2 cái ngàm sau khi mình gắn vào mũ bảo hiểm và tripod. Đây. Khi đi đường thì chúng ta gắn GoPro lên, chúng ta quay phim đường phố. Sau khi xuống xe thì chúng ta lại muốn bỏ qua tripod. Đó, rất nhanh luôn. Nếu các bạn thấy video này hữu ích thì hãy ủng hộ mình bằng một like và một subscribe mọi người nhé. Cảm ơn mọi người đã đón xem và hẹn gặp mọi người trong những video tiếp theo.